Và tôi đã làm việc cho NASA trong 40 năm, có những nỗi kinh hoàng ngoài thế giới của chúng ta. Con người đã có mặt trên trái đất này hàng triệu năm, khám phá hành tinh này, xây dựng nền văn minh, giết chóc và sáng tạo trong một chu kỳ bất tận. Con người lần đầu tiên bay vào không gian bắt đầu từ gần 80 năm trước. Hãy nghĩ về điều đó. Chúng ta dành toàn bộ thời gian này để đi vòng quanh hành tinh của chính mình, tranh cãi về những mảnh đất nhỏ nhất. Nhưng khi chúng ta cuối cùng quyết tâm du hành vào vũ trụ, chúng ta chỉ mất vài thập kỷ để đến nơi chúng ta muốn đến. Tôi tự hào khi nói rằng bà tôi là một trong những người đã giúp nhân loại đạt được điều đó. Bà bắt đầu vào năm 1959, vừa mới tốt nghiệp đại học, với tư cách là thực tập sinh cho NASA. Cuộc chạy đua vào không gian đã diễn ra mạnh mẽ. Mỹ đối đầu với Liên Xô và bà đã tham gia ngay giữa cuộc chiến này. Bà đã làm việc ở đó thêm 40 năm nữa, chỉ nghỉ hưu ngay trước năm 2000. Hiện giờ bà đã lớn tuổi, và tôi muốn cố gắng làm gì đó để lưu giữ những ký ức của bà về thời gian đó. Nên tôi đã bắt đầu thu thập các câu chuyện của bà. Chúng tôi bắt đầu với những điều cơ bản, nói về cách bà tham gia, những gì bà đã làm, lịch sử xung quanh mọi thứ khi bà ở đó. Tất cả những điều bạn học được trong lớp lịch sử trung học. Tuy nhiên, khi chúng tôi bắt đầu thảo luận về các nhiệm vụ mà bà đã làm, đó là lúc tôi nhận ra rằng có rất nhiều phần của lịch sử đã bị thiếu đi. Chúng đã bị giấu kín, không bao giờ được nghe hoặc đọc bởi bất kỳ ai, và cũng như không nên được tiết lộ. Có một số lý do khiến việc khám phá không gian bị chậm lại. Có những nhiệm vụ được thực hiện ngoài biên chế và không có hồ sơ ghi chép, được phát đi từ các địa điểm đen bí mật trên khắp thế giới. Bà đã thấy và nghe những điều kinh hoàng vượt quá tầm hiểu biết của chúng ta từ khoảng không tối tăm của vũ trụ. Bà đã chia sẻ với tôi những câu chuyện này, những bí mật bị những người có quyền lực che giấu. Cái giá phải trả cho sự tò mò của con người cao hơn nhiều so với những gì chúng ta được dẫn dắt để tin tưởng, và những người này xứng đáng để câu chuyện của họ được biết đến. Tôi đính kèm một trong những câu chuyện của bà ở đây. Bà có thể nói hơi dài dòng như một số người già thường làm, vì vậy tôi đã cố gắng chỉnh sửa bớt những phần không liên quan. Tôi vẫn đang tiếp tục xem xét mọi thứ với bà. Với tuổi tác của mình, bà không thể tập trung trong thời gian dài. Vì vậy, chúng tôi thực hiện những cuộc phỏng vấn nhỏ này trong khoảng 1 giờ mỗi ngày. Tôi sẽ biên tập và tải lên những gì tôi có thể khi tôi có thể. Dưới đây là bản ghi lại những gì bà tôi đã kể vào ngày 4 tháng 4 năm 2020. Sau đây, tôi sẽ dùng danh xưng tôi để kể câu chuyện của bà. Xin chào. Tên tôi là Evelyn Lara Smart. Tôi là người phụ trách nhiệm vụ kiểm soát liên lạc tại NASA từ năm 1959 đến năm 1999. Tôi là người mà bất kỳ phi hành gia hay phi hành đoàn nào cũng có thể nói chuyện, là giọng nói trên mặt đất. Tôi chuyển tiếp thông tin này trở lại cho những người cần thiết trong điều khiển chuyến bay, dẫn đường, kỹ thuật và những lĩnh vực khác. Tôi không có ý định làm việc ở đó, mà nó cứ tự nhiên đến với tôi. Tôi đã làm tổng đài viên, chủ yếu là tiếp nhận các cuộc gọi khẩn cấp cho các phòng ban địa phương. Khi đó, NASA mở đợt tuyển dụng và một trong những người giám sát của tôi đã giới thiệu tôi vào đó. Và rồi, trước cả khi tôi kịp nhận ra, tôi đã ngồi trong phòng kiểm soát nhiệm vụ lớn, nhìn vào màn hình khổng lồ với tín hiệu video và nói chuyện với các phi hành gia của chúng ta. Vì vậy, một trong những nhiệm vụ đầu tiên mà tôi có mặt là khi bức ảnh đầu tiên của trái đất được chụp lại từ quỹ đạo. Rõ ràng là trong vai trò nhân viên liên lạc, tôi không thực sự cần phải tham gia, nhưng tất cả chúng tôi đều chen chúc vào phòng điều khiển để xem bức ảnh ngay khi nó được gửi về. Thật ra, đó là cuối những năm 50, nên chúng tôi đã phải chờ khá lâu. Chúng tôi mong đợi tiếng reo hò khi nó cuối cùng cũng xuất hiện. Ít nhất thì mọi thứ bắt đầu theo cách đó, sau đó mọi thứ nhanh chóng lắng xuống. Đó là trái đất, đường cong khổng lồ với vầng sáng đẹp đẽ từ ánh mặt trời chiếu quanh nó. Tuy nhiên, chúng tôi cũng chụp được một thứ khác. Một thứ mà tôi vẫn luôn sợ hãi rằng một ngày nào đó tôi sẽ lại nhìn thấy nó. Phía sau trái đất, ở đằng xa, là một thứ gì đó khổng lồ. Nó không hoàn toàn rõ ràng, nhưng thứ bạn có thể nhận ra là một hình dáng được xác định rõ ràng. 2 cánh tay dang rộng với những chiếc gai nhọn nhô ra từ bên ngoài.
Đôi mắt đỏ khổng lồ, rực sáng trong khoảng không tăm tối phía sau hình bóng đó, với một cái miệng há rộng bên dưới, mở ra trong tiếng gầm khủng khiếp. Kích thước của thứ này rất lớn. Không đời nào mà thứ này lại không thể được nhìn thấy từ một kính thiên văn thông thường ở trái đất. Chúng tôi đã hướng kính viễn vọng mạnh nhất của mình đến các tọa độ mà chúng tôi ước tính nó ở đó và quét qua bầu trời, nhưng không thể tìm thấy thứ đó ở đâu nữa. Chúng tôi cũng đã chụp một bức ảnh khác từ vệ tinh và nó đã biến mất. Như thể nó chưa từng ở đó vậy. Cho đến tận ngày nay, chúng tôi vẫn không biết nó là cái quái gì. Chúng tôi kiểm tra trong từng bức ảnh mà mình chụp. Mỗi lần quét bầu trời và nó chỉ xuất hiện thêm 2 lần kể từ đó. Một lần vào năm 1979 và một lần vào năm 1999. Tôi không còn quen biết nhiều người trong cơ quan nữa, nên chỉ có Chúa mới biết liệu nó có xuất hiện lần nào nữa không. Nhưng mỗi lần nó xuất hiện, kích thước của nó dường như lớn hơn. Điều mà nhiều người không nhận ra là đã có những chuyến bay có người lái được phóng vào vũ trụ trước những chuyến bay được ghi chép trong sách lịch sử. Chắc chắn rồi, luôn có những lý thuyết về những phi hành gia mất tích và những lý thuyết tương tự từ Liên Xô. Và chắc chắn có những trường hợp thực sự như vậy, nhưng chúng tôi cũng có phần của mình. Đã có một chuyến bay có người lái đầu tiên vào vũ trụ được thực hiện vào năm 1960, tên là Daedalus. Bạn chưa bao giờ được biết về nó phải không? Vì nó đã được giữ bí mật tuyệt đối mà. Chúng tôi không muốn ai biết về nó cho đến khi họ hạ cánh an toàn. Nếu không, nó có thể hạ thấp tinh thần những người làm việc trong văn phòng. Vì vậy, chúng tôi đã tập hợp một nhóm vài phi hành gia lại, phóng tên lửa từ một khu vực biệt lập ở Alaska. Chúng tôi đã thực hiện rất nhiều lần phóng từ nơi này, khiến quân đội Xô Viết phải cảnh giác hơn vào khoảng thời gian đó. Dù sao thì đây là một phi hành đoàn gồm có 3 người. Có Bill Zask, James Hanlon và Terry Duncan. 3 người đó là một phi hành đoàn gắn kết. Họ dự định là sẽ được phóng lên, bay quanh quỹ đạo trong 12 giờ, rồi quay trở lại. Chúng tôi sẽ nói rằng đó là sao chổi nếu có ai nhìn thấy, nhưng không bao giờ có cơ hội đó. Mọi thứ trở nên tồi tệ đi rất nhanh. Họ cất cánh, mọi thứ đều ổn cho đến khi họ chạm tới tầng cao khí quyển. Họ cố gắng giảm bớt lực đẩy của động cơ, đảm bảo rằng họ vào được quỹ đạo và không bay quá xa. Rồi mọi thứ sụp đổ. Động cơ không chịu tắt. Chúng tôi không biết điều gì đã gây ra sự cố này. Tôi nghe thấy họ hét lên, cố gắng khắc phục sự cố, nhưng không thể. Họ bay thẳng qua, chỉ nhận đủ sự điều chỉnh từ lực hấp dẫn của quỹ đạo để bị bắn khỏi lộ trình và hướng về phía mặt trời. Động cơ tiếp tục hoạt động, đưa họ ra xa hơn nữa. Chúng tôi duy trì liên lạc vô tuyến với họ trong 20 giờ sau khi cất cánh. Tôi đã nói chuyện với họ khi nhiên liệu cạn kiệt. Họ bắt đầu trôi dạt vào khoảng không, không còn hy vọng quay trở về. Họ không bao giờ còn cảm nhận được mặt đất vững chắc dưới chân mình nữa. Cho đến ngày nay, tôi vẫn không biết liệu đó là thứ họ thực sự nhìn thấy hay chỉ là sự điên loạn bắt đầu khi họ cận kề cái chết, đối diện với sự diệt vong. James là người đầu tiên bắt đầu nói lảm nhảm. Anh ta kể cho chúng tôi về những thi thể trôi qua cửa sổ buồng lái. Tôi cố gắng làm rõ xem anh ta đang nói về cái gì, nghĩ rằng đó là các thiên thể. Nhưng tôi sẽ không bao giờ quên được câu trả lời của Bill. Không, Evelyn. Anh ta nói với tôi, chúng là những thi thể người, hàng chục thi thể. Những gì họ mô tả giống như một cánh đồng xác chết, có những người đàn ông và phụ nữ, người già và trẻ nhỏ. Tất cả đều trần truồng như ngày họ mới sinh. Bill thề rằng có một người đã mỉm cười với anh ấy khi trôi ngang qua. Thật không may, lúc đó chúng tôi không có máy quay trực tiếp, vì vậy chúng tôi không thể xác nhận được. Tuy nhiên, với cách mà họ mô tả, tôi không thể nghi ngờ việc họ đang nhìn thấy tất cả những điều đó. Rất nhiều thông tin đã bị mất vì tạp âm. Đó là giới hạn của công nghệ thời đó. Tín hiệu cuối cùng chúng tôi nhận được là từ Bill. Anh ấy đang rên rỉ, vẫn nói về những thi thể. Anh ấy nói rằng bây giờ họ đang nói chuyện với anh ấy. Bảo anh ấy rằng anh có thể sống mãi với họ. Anh ấy nói rằng anh định mở cửa thoát hiểm khẩn cấp. Có lẽ cảm xúc của tôi đã lấn át lý trí. Ngay trước khi anh ấy mở cửa và tín hiệu bị nhiễu hoàn toàn, tôi thề rằng đã nghe thấy một giọng nói khác. Nó đã in sâu vào tâm trí tôi. Tôi vẫn hằng nghe rõ như khoảnh khắc đó cách đây 60 năm. Nó nói rằng, hãy đến đây,
Hãy ở lại cùng chúng tôi, trở thành những vì sao và trôi đi trong cõi vĩnh hằng. Bà nội hôm nay đang có tâm trạng rất tệ. Không rõ là do bà cảm thấy khỏe hơn bình thường, hay có chuyện gì khiến bà bực mình. Dù là gì đi nữa, bà đang thể hiện rõ cảm xúc của mình. Đây chỉ là lời cảnh báo trước khi chúng tôi đi vào phần ghi chép này. Có những điều về bà mà tôi chưa bao giờ muốn nghe. Không đùa đâu. Bà có thể kể cho tôi nghe về việc bà đã nhìn thấy những sinh vật kỳ dị ngoài không gian, và tất cả những chuyện đó không đáng sợ bằng việc nghe bà nói về chuyện hẹn hò với các phi hành gia trong khu vực huấn luyện. Đây là bản ghi chép. Tôi sẽ tìm chỗ để đi giải sầu đây. Cuộc trò chuyện vào ngày 5 tháng 4 năm 2020. Như thường lệ, tôi sẽ dùng danh xưng tôi để kể câu chuyện của bà. Ồ, bạn muốn nghe thêm à? Được thôi, tôi đoán là đã đến lúc tắt cái thứ vô nghĩa này đi. Tôi đã sống sót qua cuộc khủng hoảng tên lửa chết tiệt, và giờ thì lại phải lo lắng vì những kẻ không có đủ khả năng để ở yên trong nhà mình. Vậy thì, để xem nào. Tôi đã kể với bạn rằng chúng tôi đã có vài đội ở ngoài không gian rồi, đúng không? Chỉ là chưa có ai được đưa về thành công thôi. Bọn Liên Xô đã làm điều đó trước chúng tôi. Nhưng mà trò cười lại thuộc về chúng. Bọn chúng chỉ ném Gagarin lên đó trong một cái ống kim loại và chờ anh ta tự trở về. Còn chúng tôi thì thực sự đã có người tự điều khiển tàu quay trở về trái đất. Bạn thấy có ấn tượng không? Người Nga chẳng là gì so với quyết tâm của người Mỹ cả. Vậy nên chúng tôi đã thực hiện thêm một vài nhiệm vụ khác nữa trong lúc chúng tôi đã nắm rõ cách đưa người lên đó và mang họ trở lại. Phần lớn mọi thứ đều suôn sẻ. Vậy bây giờ chúng tôi sẽ quyết định làm gì đây? Đương nhiên là đưa một người lên cái mặt trăng chết tiệt đó. Tôi đã từng làm việc với các phi hành gia, các bạn của tôi ơi. Thời gian chẳng còn quan trọng nữa khi bạn đang bay quanh các hành tinh. Dù sao thì vào năm 1962, chúng tôi đã đáp một con tàu xuống mặt khuất của mặt trăng. Đó có lẽ là một lần thử nghiệm để xem liệu chúng tôi có thể gây ra những thiệt hại tệ đến mức nào trước khi thử lại với tàu có người ngồi bên trong. Bọn tôi đã gửi tàu Ranger 4 lên đó. Nó bay qua mặt trăng một lúc, chụp vài bức ảnh rồi hạ cánh xuống bề mặt và chụp thêm vài tấm nữa cho chúng tôi. Chúng tôi không công bố những bức ảnh đó cho công chúng. Chúng tôi bị dọa đến hết hồn khi nhận được tín hiệu được truyền về trung tâm chỉ huy. Lưu ý rằng tất cả các bức ảnh lúc đó đều là ảnh trắng đen, chưa có ảnh màu ở thời điểm đó. Khi Ranger 4 hạ cánh xuống mặt trăng và ngay lập tức bắt đầu chụp ảnh, tất cả chúng tôi đứng xung quanh, mong đợi chỉ để thấy một vùng đất xám trống trải, chẳng có gì đặc biệt. Thật bất ngờ, bức ảnh đầu tiên được gửi về và có một người đang đứng đó. Ngay trước con tàu vũ trụ đã đáp xuống, chúng tôi không thể xác định giới tính hay chủng tộc của người đó vì nó đang mặc một bộ đồ không gian trông rất giống với những bộ đồ mà chúng tôi đang phát triển. Vì thế, chúng tôi nghĩ ngay, ôi không, họ đã đến mặt trăng trước chúng ta rồi. Còn có thể là ai nữa chứ? Nga là quốc gia duy nhất theo kịp chúng tôi. Sau đó, chúng tôi chợt nhận ra đó không thể là họ được. Nếu họ đã hạ cánh lên mặt trăng, họ chắc chắn đã khoe khoang ngay với chúng tôi. Đây không thể là người từ hành tinh của chúng ta. Đó là lúc những bức ảnh khác bắt đầu được gửi về. Bộ đồ không gian tiến ngày càng gần đến con tàu vũ trụ. Nó giữ nguyên tư thế suốt thời gian đó. Nó cứ trôi dạt đến gần hơn. Và bạn có thể nhìn vào tấm chắn trên mũ bảo hiểm, nơi mà đáng lẽ phải có khuôn mặt của một ai đó. Vậy mà chỉ có lửa. Ngọn lửa rực sáng bừng bừng, nguyên bản hoang sơ. Sau đó, những bức ảnh kết thúc. Không có gì được gửi đến từ Ranger 4 nữa. Tuy nhiên, tôi phải ghi nhận công lao của những người đứng đầu NASA. Những tên điên đó không để việc một phi hành gia đang bốc cháy ngăn cản họ tiếp tục kế hoạch. Chúng tôi tiếp tục chăm chỉ làm việc, gửi thêm nhiều nhiệm vụ hơn để bay quanh trái đất, thực hiện các chuyến bay qua mặt trăng, sao, hỏa, sao mộc, bất cứ thứ gì chúng tôi có thể đến gần. Chúng tôi thấy vài điều kỳ lạ ở đâu đó, nhưng mọi thứ vẫn chủ yếu yên ắng trong vài năm. Có lẽ chúng tôi không chú ý tới chúng vì quá tập trung vào nhiệm vụ. Sau đó, cuối cùng vào năm 1969, như cháu đã biết, chúng ta đã đến được mặt trăng và đánh bại người Nga.
Bản tin truyền hình về Neil và Buzz bước lên bề mặt và mọi thứ. Tôi thực sự ghét bộ đồ mà họ mặc. Chúng không làm nổi bật được những đặc điểm mạnh nhất của Buzz. Người đàn ông đó có vòng ba đẹp nhất trong toàn giải ngân hà này. Bạn có bao giờ nghĩ rằng tại sao chúng ta lại hạ cánh lên mặt trăng và gửi nhiều nhiệm vụ lên đó trong 3 năm tiếp theo, sau đó đột nhiên từ bỏ và không bao giờ quay trở lại không? Bạn nghĩ tại sao lại như vậy, đúng không? Trên thực tế, chúng tôi đã quay lại một vài lần. Điều này không phải là vì mục đích nghiên cứu khoa học mà chúng tôi đã làm trong 3 năm trước. Không, đây là vì mục đích nghiên cứu về nhân loại. Chúng tôi đã tìm thấy một vài thứ trên mặt trăng. Chúng tôi không phải là những sinh vật đầu tiên ở đó. Chúng tôi bắt đầu phát hiện một vài dấu hiệu nhỏ với nhiệm vụ Apollo 14. Có vài dấu vết nhỏ của những người đã đến đây trước đó. Điều đầu tiên họ tìm thấy là một số ký hiệu khắc trên tường miệng núi lửa. Chắc chắn rồi, chúng tôi không thể dịch được chúng, không ai biết chúng có nghĩa là gì. Nhưng chúng tôi biết rằng chúng không phải là tự nhiên, điều đó thì rõ ràng rồi. Vì vậy, họ đã chụp ảnh tất cả những gì họ tìm thấy. Tôi khá chắc chắn rằng họ vẫn đang làm việc trên đó cho đến giờ. Họ có lẽ sẽ giải được mật mã Zodiac trước khi giải được cái thứ quái quỷ đó. Sự kiện xảy ra với Apollo 17 là lúc họ nhận ra rằng cần phải giữ chuyện này một cách bí mật. Đây là nhiệm vụ mặt trăng có người lái cuối cùng đã diễn ra vào năm 1972. Theo như những gì thế giới biết, từ đó chúng tôi chưa quay lại. Đó là cách mà họ muốn giữ bí mật. Apollo 17 đã phát hiện ra nhiều thứ hơn bất kỳ nhiệm vụ nào trước đó. Họ tìm thấy những cấu trúc hoàn chỉnh, có vẻ như là những cái bàn dùng để thờ cúng. Tôi không thể mô tả kỹ những hình ảnh được truyền về. Cách mà những thứ này được xây dựng không hề tự nhiên chút nào. Không thể nào lại có các cấu trúc được xây dựng theo cách như vậy mà lại có thể đứng vững được. Nó giống như linh hồn của Lovecraft chiếm lấy Escher và yêu cầu ông ta thiết kế một nhà thờ quái dị. Chúng tôi khuyên họ không nên vào bên trong. Chúng tôi sẽ gửi một nhiệm vụ khác lên đó với sự chuẩn bị và thiết bị tốt hơn để ghi lại tất cả những thứ này. Đó là lúc Apollo 18, 22 tham gia. Trước khi họ rời đi, họ đã chụp ảnh của các cấu trúc từ mọi góc độ. Chúng tôi không nhận ra cho đến khi thấy được rằng nó hoàn toàn giống nhau dù nhìn từ góc độ nào đi nữa. 100% đối xứng, tất cả mọi thứ hoàn toàn khớp với nhau, bất kể nó được xây dựng theo cách kỳ quái đến mức nào. Chà, tôi nghĩ là tôi đã uống khá nhiều rượu rồi, giờ là thời gian để nghỉ ngơi. Mọi chuyện về Buzz làm tôi nhớ về những ngày xưa cũ. Ngày 6 tháng 4 năm 2020, tôi sắp phát điên mất. Bà tôi dường như ngày càng khỏe hơn, giống như bà đang cướp lấy sức trẻ của tôi rồi âm thầm trở nên mạnh mẽ vậy. Có thể đây sẽ là kỷ lục về việc tôi phát điên khi nghe những câu chuyện của bà. Bà nói với tôi, chúng ta hãy ra ngoài hiên ngồi, hôm nay là một ngày đẹp trời, bà chán việc bị nhốt trong nhà rồi. Tôi thừa nhận đúng là tôi có hít được không khí trong lành, nhưng tôi vẫn bắt bà phải hứa là không được đến gần hàng xóm hoặc bất kỳ ai đi ngang qua trên phố. Bà ngắm nhìn tôi theo kiểu thăm dò một cách thật mỉa mai và thề rằng bà sẽ không làm vậy. Từ bây giờ, tôi sẽ dùng danh xưng tôi để kể tiếp câu chuyện của bà. Chà, tôi cảm thấy khá hơn rồi. Cảm giác năng lượng của mình đang được sạc lại rồi đây. Giờ thì, hôm qua tôi đã kể cho bạn nghe chuyện ở nhà thờ trên mặt trăng đúng không? Đúng là điên rồ thật. Vậy là Apollo 17 đã tìm thấy một công trình khổng lồ được xây dựng một cách hoàn hảo không tì vết. Kiến trúc kỳ lạ nhất mà tôi từng thấy. Không ai hiểu nổi tại sao nó vẫn đứng vững sau ngần ấy thời gian. Vì vậy, chúng tôi đã đào tạo một số phi hành đoàn để sau này đến đó và tìm hiểu sâu hơn. Cụ thể, chúng tôi đã đào tạo một số người có chuyên môn về nhân chủng học và văn hóa cổ đại. Có lẽ chúng tôi có thể tìm thấy một số mối liên hệ ở đây giữa chuyện này và những thứ đã được tìm thấy trên trái đất. Tất nhiên, không có chuyện dễ dàng như vậy. Họ đã lên đó vào năm 1973, hạ cánh ngay cạnh một thực thể được tìm thấy bởi nhiệm vụ trước đó và tiếp cận nó. Đến thời điểm này, công nghệ đã được cải thiện rất nhiều, nên chúng tôi có máy ảnh trong mũ bảo hiểm của họ, cho phép chúng tôi nhìn thấy mọi thứ họ thấy, chúng cũng có màu nữa.
tạ ơn Chúa. Vào lúc này, tôi chen ngang để hỏi bà làm thế nào họ có loại công nghệ này vào năm 1973, khi những thứ liên quan đến video vẫn còn cực kỳ sơ sài, đặc biệt là lại còn được truyền qua khoảng cách xa như vậy. Bà nói, cháu thực sự nghĩ rằng những thứ cháu thấy từ thời đó là công nghệ tiên tiến nhất mà chính phủ đang sử dụng sao? Đừng đánh giá thấp số tiền mà chính phủ Hoa Kỳ sẽ chi cho một thứ gì đó nếu họ cảm thấy đó là mối đe dọa như vậy. Máy ảnh và thiết bị chúng ta có trong các nhiệm vụ đó cũng ngang cơ với chiếc máy quay video nhỏ mà mẹ cháu đã tặng bà vào dịp Giáng sinh vài năm trước đấy. Tôi nghĩ bà đang nói về chiếc GoPro bà có cách đây 4 năm. Nó ghi hình ở chế độ 4K. Cái quái gì cơ chứ? Giờ bà lại cười vào mặt tôi phát nữa. Như bà đã nói, đừng đánh giá thấp chi tiêu của chính phủ. Dù sao thì Apollo 18 là phi hành đoàn gồm 3 người là Jason Voss, Ben Cott và Arthur Wayne. Bà không vui lắm khi Arthur lên đó. Chúng tôi đã có vài tháng bên nhau khi ông ấy đang huấn luyện ở Cape Canaveral. Chúa ơi, ông ấy mà làm được một nửa những việc ông ấy có thể làm trong điều kiện trọng lực bình thường ở đó thì... Bà thở dài bỏ lửng câu nói. Quay lại với câu chuyện nhé. Vậy là họ bắt tay vào làm việc. Jason ở lại quỹ đạo quanh mặt trăng, đảm bảo mọi thứ trên tàu chính đều ổn định. Arthur và Ben xuống đất dựng trại căn cứ. Có một cơ sở, và cách đó không đầy 100 feet là khoang hạ cánh nhỏ của họ được dựng lên có đầy đủ mọi thứ bên trong. Họ đã được trang bị cho 3 ngày trên mặt trăng. Ngày đầu tiên diễn ra tốt đẹp, chỉ cần đi bộ xung quanh, đo đạc và lấy mẫu. Họ xác định rằng hầu hết công trình này được làm từ một loại nguyên tố nào đó. Cho đến tận lúc này, tôi vẫn không nghĩ là họ đã tìm ra được nó là gì. Vậy là kết thúc ngày đầu tiên và họ trở về trại căn cứ của mình. Vào thời điểm này, chúng tôi có một vài camera được lắp đặt trong khoang chính để có thể quan sát mọi thứ đang diễn ra, đề phòng trường hợp có bất kỳ vấn đề nào về mặt kỹ thuật hoặc chẳng may có chuyện gì xảy ra. Arthur và Ben đều ngủ say. Chúng tôi đã bật camera quan sát để theo dõi và để mắt đến mọi thứ, nhưng đột nhiên nó lại bị trục trặc. Tuy nhiên cũng không mất quá nhiều thời gian, chỉ là một chút xung đột nhỏ rồi lại trở lại bình thường. Arthur và Ben vẫn ngủ ở đó, nhưng giờ lại có một hình dáng đang đứng sững trong khoang khí, không giống với bất cứ thứ gì tôi từng thấy. Nó có chân tay dài, bàn tay to gần giống như máy ủi đất và có một cụm u tròn ngay trên vai. Tôi nhấn loa liên lạc nội bộ của khoang nhanh hết mức có thể, la toáng lên để đánh thức họ dậy. Ben tội nghiệp ngã thẳng ra khỏi giường và đè lên Arthur bên dưới úp vào nhau. Cảnh tượng đó bình thường thì thích thú thật, nhưng ngay lúc này tim bà lại đang đập loạn xạ một cách kỳ quặc. Thế rồi cả hai người họ đều vội vã đứng dậy và nhìn về phía cửa khoang khí. Cái thứ chết tiệt đó vẫn chỉ đứng đó. Tôi nghĩ nó đang nhìn họ. Arthur hét vào nó, hỏi nó muốn cái quái gì. Có một tiếng ồn nhỏ phát ra. Không rõ ràng, có thể chỉ là nhiễu sóng thông thường. Nhưng trời ơi, tôi thấy mặt Ben tái mét khi điều đó xảy ra. Arthur hơi trùng xuống, nhìn lần lượt từ Ben sang sinh vật đó. Rồi nhanh như khi nó xuất hiện, nó biến mất. Bùm! Ngay vào. Chắc chắn không thể nói rằng thứ đó xuất hiện từ hư vô được. Ben ngồi xuống giường của Arthur và chỉ biết khóc. Phải đến 1 giờ sau, ông ấy mới thực sự bình tĩnh lại. Trong khi đó, chúng ta thì không biết chuyện gì đang xảy ra. Cuối cùng, ông ấy đã đủ bình tĩnh để trả lời cho chúng tôi biết chuyện gì đã xảy ra. Ông ấy nói rằng, thứ đó đã nhìn ông ấy. Nó không có mắt hay bất cứ thứ gì như mắt, nhưng ông ấy biết nó đang nhìn ông ấy. Nó nói rằng, con bé không nên tồn tại trên đời. Điều này làm tất cả bàng hoàng. Gần 1 tháng trước khi thực hiện nhiệm vụ, vợ của Ben đã bị sảy thai. Bà ấy đã mang thai được 6 tháng. Họ đang mong đợi một bé gái ra đời. Rồi một ngày nọ, đứa bé đột nhiên biến mất, không có nhịp tim, không có cử động. Họ không biết chuyện gì đã xảy ra. Nhưng điều đó đã xé nát cõi lòng của Ben và vợ ông ấy. Họ đã cãi nhau rất nhiều 1 tuần trước khi cất cánh vì bà ấy không muốn ông ấy đi. Không muốn mất thêm một người mà bà ấy yêu thương nữa. Tôi không thể tưởng tượng được ông ấy đã cảm thấy thế nào khi nghe thấy những âm thanh phát ra từ cái thứ chết tiệt đó. Họ đã rút ngắn nhiệm vụ sau đó. Mọi người đều lo lắng cho trạng thái tinh thần của Ben nếu có bất cứ điều gì tồi tệ khác xảy ra. Họ nhanh chóng thu dọn đồ đạc và rời khỏi đó.
Sau đó, Ben đã uống đến mức say khướt, cuối cùng lái xe ra xa lộ với tốc độ 150 dặm một giờ vào lúc 3 giờ sáng. Không còn lại gì thuộc về ông ấy để mà chôn cất nữa. Dù sao thì đó cũng là kết thúc của Apollo 18. Không có nhiều thông tin được tiết lộ, nhưng chúng tôi đã sẵn sàng thử lại. Tôi chỉ biết ơn vì Arthur đã trở về nguyên vẹn. Thực ra bạn biết không? Bọn tôi đã đính hôn rồi. Vào những ngày trước khi ông ấy quay lại nhiệm vụ 19 vào năm 1974, chúng tôi đã dành nhiều thời gian bên nhau trong suốt thời gian đó. Thật tuyệt. Tôi nhớ người đàn ông đó. Vậy là Arthur và Jason đã tình nguyện quay lại nhiệm vụ 19. Tôi nghĩ Arthur đã quyết tâm vào bên trong công trình đó và xem chính xác điều gì đang xảy ra với nó. Họ cũng có một tân binh đi cùng tên là Paul Orson. Ông ta là cựu lính mũ nồi xanh trong chiến tranh Việt Nam, một thằng khốn nạn cứng đầu và không thích trò chuyện. Tuy nhiên họ không biết mình sẽ gặp phải thứ gì, nên họ muốn một người được huấn luyện trong môi trường chiến đấu đi trước. Mọi thứ diễn ra bình thường, đoạn này thì khá là quen thuộc rồi. Họ hạ cánh xuống cùng một địa điểm cho trại căn cứ, lần này là Arthur và Paul. Họ đến đó vào ngày đầu tiên và chuẩn bị mọi thứ, sau đó quyết định chỉ nghỉ ngơi vài giờ rồi tiến thẳng vào trong. Chà, họ đã không nhận ra rằng trước tiên họ cần tìm cách vào đã. Rõ ràng là trong suốt thời gian nghiên cứu công trình này, mọi người đều cho rằng sẽ có một cánh cửa ở đâu đó. Nhưng mọi việc lại không may mắn như vậy. Mọi bức tường bên ngoài đều nhẵn nhụi, không có vết nứt hay đường nối nào báo hiệu có một cánh cửa cả. Họ lục tung mọi ngóc ngách nhỏ chết tiệt của thứ đó, nhưng không tìm thấy gì. Thật bất ngờ, tôi đang theo dõi camera của Arthur khi ông ấy đi bộ xung quanh kiến trúc. Ngay cả trong môi trường trọng lực thấp, ông ấy vẫn vụng về loạng choạng, vấp ngã và lao thẳng vào bức tường. Chúng tôi nghĩ rằng đã mất dấu ông ấy trong 1 phút. Có vẻ như camera đã va vào thứ gì đó và bị chập mạch. Sau đó ông ấy hỏi bọn tôi xem có nhìn thấy gì không. Bên trong công trình rộng lớn hơn nhiều so với bề ngoài. Có nhiều không gian hơn để di chuyển. Đèn treo trên không như những vì sao, tắm mọi thứ xung quanh ông ấy trong ánh sáng dịu nhẹ. Nó giống như thiên hà thu nhỏ của riêng nó chứa đựng trong công trình đó. Có lẽ đó là một trong những thứ đẹp đẽ nhất mà ta từng thấy. Sau đó, Arthur lùi lại để đảm bảo rằng ông ấy có thể tự do ra vào công trình mà không bị mắc kẹt ở đó. Và có vẻ như mọi thứ đã diễn ra suôn sẻ. Trông như có một cánh cổng, một tấm màn mỏng giống như một bức tường, nhưng không phải. Ông ấy nắm lấy Paul và cho ông ta xem những gì ông ấy đã tìm thấy. Đừng nghĩ rằng ông ta thấy ấn tượng, ông ta giống như đã sẵn sàng bắn nó nếu có thể tìm thấy một khẩu súng hơn. Khám phá sâu hơn, họ tìm thấy một con dốc xoắn ốc nhỏ, gần giống như một đoạn đường dốc đi xuống từ phòng chính. Họ men theo nó trong gần cả 1 giờ. Trước khi nó dẫn họ đến một nơi nào đó, có thể nhìn thấy nhiều biểu tượng kỳ lạ trên khắp các bức tường trên đường đi xuống. Khi họ xuống đến đáy, họ thấy nó giống như một nhà thờ. Không ai biết là nó thờ cúng thứ gì hoặc người nào, nhưng có một bàn thờ ngay đó, trên bức tường phía xa. Một bức tượng ẩn hiện trong một hốc nhỏ phía sau. Với tôi, nó trông giống như một loại kim tự tháp dài. Thật không biết phải mô tả thế nào về hình dạng của nó nữa. Có những góc hợp nhất với các góc nhỏ hơn, các đường cong nơi có các đường thẳng. Như kiểu não tôi đang cố gắng tiếp thu thông qua hình ảnh truyền về từ camera, nhưng thay vào đó chỉ làm mọi thứ trở nên lộn xộn. Cũng trong lúc đó, chúng tôi nhận thấy có những đốm nhỏ trên bàn thờ. Cho đến bây giờ, chúng tôi vẫn không chắc 100% đó là gì, nhưng tôi đã đoán khá chính xác. Nó đã khô, rõ ràng là nó đã ở đó khá lâu, nhưng nó vẫn có màu đỏ gỉ, chỉ có thể là màu của máu khô. Nó bắn tung tóe khắp nơi trên đó, như thể ai đó đã cắt vào tĩnh mạch chính và vẫy khắp nơi vậy. Phải có hàng lít máu đổ ra. Thế là đủ với 2 người đàn ông trong ngày hôm đó. Họ quay trở lại trại căn cứ để ghi chép lại những gì họ tìm thấy và ngủ tiếp. Họ ra ngoài được khoảng 2 hoặc 3 giờ thì sự cố lại xảy ra. Máy quay bị trục trặc giống như lần trước và thứ đó lại xuất hiện. Nhưng lần này nó không ở trong khoang khí. Nó xuất hiện ngay cạnh chiếc giường ngủ chết tiệt của họ. Chúng tôi đã cố cảnh báo họ, nhưng có vẻ như không hiệu quả. Giống như loa của chúng tôi bị kẹt vậy. Chúng tôi chỉ có thể đứng nhìn với nỗi sợ hãi.
Thứ đó nghiêng người về phía Paul và nói gì đó với ông ấy bằng thứ tiếng ồn khó hiểu mà chúng tôi đã nghe thấy lần trước. Có trời mới biết đó là gì. Sau đó nó lại biến mất. Không có gì ở đó nữa. Paul đứng dậy và khoác bộ đồ liền thân lên người để ra ngoài. Tôi đã liên tục nhấn nút để cố gắng hỏi ông ấy đang làm cái quái gì, nhưng không có phản hồi. Đường dây của chúng tôi vào khoang chính đã bị ngắt. Khi ông ấy mặc bộ đồ vào, tôi đã thử gọi bằng đường dây nối thẳng đến mũ bảo hiểm của ông ấy. Tôi nói, Paul, thứ đó đã nói gì với anh vậy? Ông ấy nhìn thẳng lên máy quay trong khoang trước khi bước ra ngoài và nói, hoàn thành những thứ mà họ đã bắt đầu. Tôi vẫn thấy rùng mình khi nghĩ về điều đó. Đó là một trong những lời lạnh lùng nhất mà tôi từng nghe. Lúc đó Arthur đã thức dậy và đang trong bộ đồ của mình vào người, nhanh hết mức có thể. Chúa ơi, tôi đã cầu xin ông ấy, đừng đuổi theo Paul. Đừng vào cái nhà thờ chết tiệt đó. Bất cứ chuyện gì đã xảy ra ở đó trước đây đều tệ hại và giờ cũng sẽ không có điều gì tốt đẹp xảy ra đâu. Nhưng ông ấy lại là một người đàn ông quá tốt. Ông ấy mặc kệ mọi thứ và đuổi theo Paul vào đó. Không hiểu sao ông ấy lại di chuyển nhanh như vậy, nhưng Paul đã đợi ông ấy ở đó rồi. Đứng ngay trên bàn thờ và cầm một con dao chiến đấu cũ kỹ. Arthur hét vào mặt ông ấy, hỏi ông ấy nghĩ mình đang làm cái quái gì vậy. Ông ta không nói một lời nào, chỉ lao về phía Arthur và vung con dao đó lên. Tôi đã chứng kiến chuyện đó, tất cả. Camera trên mũ bảo hiểm của họ truyền hình ảnh về hai đầu của màn hình chỉ huy tổng. Điều phối viên của chúng tôi đã hét vào mặt tôi để bảo họ dừng lại và tập trung. Nhưng đều vô ích. Trong bộ đồ đó không còn là Paul nữa. Có một cơn thịnh nộ mù quáng trong mắt ông ta. Hơi thở của ông ta trong micro giống như một con thú bị dồn vào chân tường. Không, ông ta chỉ muốn giết chóc và không quan tâm ai đang nhìn. Họ vật lộn với nhau một lúc, ném nhau khắp nơi trong cái nơi kinh tởm đó. Cuối cùng Arthur cũng vật được con dao ra khỏi tay Paul. Ông ấy đứng dậy, giơ nó ra trước mặt mình. Giọng ông ấy sụt sùi. Bảo Paul tránh xa ra. Bảo ông ta rằng họ đã có thể về nhà và uống một ly. Hành động của ông ấy như thể tất cả những chuyện này chưa từng xảy ra. Nó không còn quan trọng nữa. Paul lao tới và Arthur không còn lựa chọn nào khác. Ông ấy cúi xuống và đâm ngược con dao lên. Chiếc máy ảnh trong bộ đồ của Paul bị bắn tung tóe toàn màu đỏ. Cùng lúc, ông ta bị hạ áp suất trong vài giây. Arthur hét lên, nhìn vào thứ biến dạng đó và ném con dao vào nó. Ông ấy chỉ nằm đó một lúc, khóc nức nở và hét lên những lời nguyền rủa. Ông ấy cô độc ở trên đó. Arthur bắt đầu kéo xác Paul trở lại lối ra cùng ông ấy. Ngay cả khi ông ấy cố giết Paul, ông ấy cũng không định bỏ lại Paul đang trơ trọi trên tảng đá. Ông ấy lên đến đỉnh và cố gắng đi qua bức tường bên ngoài, nhưng đột nhiên nó trở nên rắn lại. Không có lối thoát. Ông ấy thử những bức tường khác, cố gắng đảm bảo rằng mình không lạc lối trong cảm xúc của chính mình. Không có gì cả, vẫn không có lối thoát nào. Ông ấy ngã gục vào tường, hơi thở ngắt quãng. Bình oxy của ông ấy chỉ còn khoảng 10 phút theo như ông ấy tính. Bộ đồ không được thiết kế cho những chuyến đi dài vào thời điểm đó. Tôi nhấn nút để nói chuyện và cố gắng xoa dịu ông ấy. Ông ấy gần như phát điên. Nhưng tôi vẫn nghĩ rằng việc nghe thấy tiếng của tôi đã giúp ông ấy ra đi một cách thanh thản. Tôi vẫn nhớ gương mặt ông ấy từ chiếc máy ảnh trên mũ bảo hiểm đó. Những lời cuối cùng tôi nói với ông ấy. Nụ cười yếu ớt của ông ấy ngay trước khi trút hơi thở cuối cùng. Ông ấy biết rằng mặc dù mình sắp chết ở đây, trong một nhiệm vụ hoàn toàn không có trong sổ sách, nhưng một phần của ông ấy vẫn sẽ sống ngay tại đây, trên trái đất này. 3 nhiệm vụ cuối cùng mà họ gửi lên đó là để phục vụ cho 2 mục đích. Đó là nhiệm vụ cứu hộ, đưa những thi thể đó về nhà và chôn cất tử tế, và nhiệm vụ phá hủy. Họ không thể quay lại qua bức tường vào công trình theo cách thông thường, vì vậy họ đã thử khoan qua nó. Tuy nhiên, không có căn phòng nào cả, chỉ có đá cứng, cho dù họ khoan sâu đến đâu. Vì vậy, sau đó họ đã bỏ cuộc. 2 nhiệm vụ tiếp theo là mang theo thuốc nổ và kích nổ chúng xung quanh công trình đó và phá hủy nó. Chúng tôi đã không quay trở lại mặt trăng kể từ khi đó. Sau mất mát đó, ngay cả khi chúng tôi có quay lại, tôi cũng sẽ không làm nhiệm vụ liên lạc nữa. Tôi sẽ cương quyết từ chối. Tôi đã nói với họ rằng tôi sẽ không nhận thêm bất kỳ nhiệm vụ đổ bộ có người lái nào nữa.
họ sẽ phải tìm một đầu dây liên lạc khác. Bà nhìn tôi một lúc trước khi quay sang nhìn bầu trời. Mặt trăng đã treo lơ lửng ở đó, ngay trên đỉnh của màn đêm. Bà thở dài. Thỉnh thoảng bà nhìn lên ánh trăng và muốn tin rằng ông ấy vẫn ở ngoài kia dõi theo bà. Dõi theo chúng ta. Ông sẽ rất tự hào khi cuối cùng bà cũng kể với ai đó điều này. Ông luôn nói về việc một ngày nào đó sẽ có gia đình và cháu chắt. Bà nghĩ ông đang ở trên đó ngay lúc này, nở nụ cười danh mãnh như ông vẫn thường làm. Bà chắc rằng ông sẽ tự hào về cháu lắm, dù cho ông có đang ở đâu đi nữa. Ngày 7 tháng 4 năm 2020, bà đã thức khuya để xem trăng máu. Bà nói rằng sau khi thấy nó, bà cảm thấy tốt hơn, như thể Arthur đã an nghỉ ở đó. Hôm nay, tôi sẽ cố gắng để bà nội có một chút không gian riêng. Bà vẫn có vẻ hơi lơ mơ sau tối qua. Ngày 8 tháng 4 năm 2020, có vẻ bà đã trở lại bình thường bằng một câu chào buổi sáng đầy vẻ châm biếm. Chà, nhìn xem, cuối cùng cháu cũng thức rồi. Bà cứ tưởng phải vẽ một ngôi sao 5 cánh trên sàn để triệu hồi cháu xuống đây cơ đấy. Lấy cho bà ổ bánh mì trên bàn đi. Bà chưa bao giờ thèm một cái sandwich phô mai nướng như bây giờ đâu. Được rồi, để xem nào. Bà đã kể cho cháu nghe về trạm thí nghiệm vũ trụ chưa nhỉ? Trời ơi, đó đúng là một mớ hỗn độn mà bà chưa từng thấy. Họ muốn cháu nghĩ rằng nó chỉ bị rơi ra khỏi quỹ đạo thôi, nhưng họ biết họ đang làm gì. Họ đã đảm bảo rằng cái của nợ đó phải lao xuống và bốc cháy cơ. Bà nội ngồi xuống với chiếc sandwich và một ly rượu vang nữa. Tôi không biết chúng ở đâu ra nữa. Khi tôi đến, tôi chỉ thấy có một chai rượu trên bếp và tôi cũng không nhớ là mình đã mua rượu khi giao hàng bên quán tạp hóa. Tôi thề, bà ấy trông cứ như phù thủy vậy. Và giờ, như thường lệ, đây là câu chuyện của bà. Vậy là, chúng tôi đã có khoảng 4 phi hành đoàn lên đó để làm các thí nghiệm khác nhau. Những thứ thông thường như nghiên cứu thực vật và động vật nhỏ, không trọng lực, bla bla bla. Và rồi người cuối cùng cũng đến. Tôi đã gần như đi thẳng đến phòng khoa học và tát vỡ mồm từng thằng khi tôi thấy những gì họ đã mang lên đó. Nó là một khối. Chết tiệt. Là một khối đấy. Không chỉ là một khối thông thường đâu, mà là một mảnh vỡ từ ngôi đền trên mặt trăng. Sau ngần ấy thời gian, họ vẫn đang cố tìm hiểu xem rốt cuộc nó được làm từ cái quái gì. Vậy là họ ở trên đó chọc ngoáy và thử nghiệm nó, cố gắng đun nóng để xem nó sẽ phản ứng thế nào. Đám ngu ngốc này chẳng có chút ý tứ nào về thứ mà họ đang làm. Họ để lại nó trong phòng thí nghiệm sau khi xong việc. Và rồi điều tiếp theo, bạn biết đấy, nó bắt đầu lớn lên ngay trước mắt chúng tôi. Nó cứ thế, lan rộng ra, phát triển cả bên ngoài lẫn bên trong, chiếm hết cả khoang chứa trong trạm thí nghiệm vũ trụ. Chúng tôi không thể hiểu nổi làm sao mà nó lại nằm im trong kho lâu đến thế, rồi bây giờ lại bắt đầu phát triển. Có thể do nó ở gần mặt trăng hay gì đó. Cũng có thể do những tác động mà họ đã làm với nó. Tôi không biết nữa. Nhưng thứ đó đã chiếm một nửa trạm chỉ sau 24 tiếng đồng hồ. Thứ này đang biến trạm thí nghiệm thành một phiên bản mới của ngôi đền mặt trăng. Có những phần nhô ra, các góc lồi lõm kỳ quặc đủ kiểu. Nó trông như thể bị quỷ ám vậy. May mà họ đã nhanh chóng rút khỏi đó bằng tàu con thoi ngay sau khi chuyện này xảy ra. Thứ đó cứ tiếp tục chiếm lĩnh nơi đây càng nhiều hơn. Camera bên trong vẫn còn phát tín hiệu. Đó mới là điều kỳ lạ. Cho dù thứ này có chiếm lĩnh và tái tạo lại hết kim loại cùng với ống dẫn của trạm như thế nào, camera vẫn tiếp tục hoạt động. Chúng tôi đã nhìn thấy một thiên hà nhỏ hình thành ngay tại phòng thí nghiệm. Khu vực nghỉ ngơi của phi hành đoàn đã biến đổi, kéo dài đến mức trông giống như một đại sảnh thờ cúng. Cái bàn thờ chết tiệt đó đã xuất hiện. Đúng vậy, chính là cái bàn thờ đó. Đó là điều đã khiến các sĩ quan cấp cao đưa ra quyết định cuối cùng. Trạm thí nghiệm vũ trụ không thể cứu vãn được nữa. Chúng tôi không biết thứ này sẽ tiếp tục phát triển đến bao giờ hoặc sẽ bám vào đâu tiếp theo. Vì vậy, họ bắt đầu làm việc để gửi một thiết bị thăm dò mang theo hàng hóa lên đó. Họ định đẩy nó ra khỏi quỹ đạo để nó trôi vào không gian sâu thẳm hoặc cháy rụi trong bầu khí quyển. Trong suốt thời gian họ làm điều này, chúng tôi luôn theo dõi camera. Tôi đã nhìn thấy những thứ trên đó, những thứ không dành cho con mắt trần tục của người phàm. Đôi khi tín hiệu chập chờn,
và đại sảnh bàn thờ đầy ắp một khối quằn quại. Những sinh vật trông giống hệt như thứ đã xuất hiện trên mặt trăng. Chúng đang quờ quạng, cuộn xoắn với nhau thành một mớ hỗn tạp. Có lẽ đó là một nghi lễ thờ cúng hay gì đó, tôi cũng không rõ nữa. Và rồi, nó sẽ vụt biến mất thật nhanh như lúc nó xuất hiện. Có cả những sinh vật khác nữa. Những mảng tối tăm cùng với các tia sáng kéo dài ra từ chúng. Chúng dường như không phù hợp với không gian mà chúng đang ở. Cứ như thể chúng vừa lớn hơn cả trạm không gian nhưng lại nhỏ bé hơn cả kính hiển vi. Chúng tàn sát lẫn nhau một cách không thương tiếc. Đó là một môi trường hoàn toàn khép kín. Cuối cùng, hàng hóa đã được chuẩn bị và phóng lên. Chúng tôi theo dõi tín hiệu khi nó va vào. Nó thổi bay một lỗ hổng trong phòng thí nghiệm trước khi đẩy được chúng vào một quỹ đạo đang dần bị hủy hoại. Lễ thờ cúng bắt đầu lại, lần này còn cuồng loạn hơn. Chúng phấn khích vì sắp đến trái đất. Một đội phi hành đoàn được cử đi để dọn dẹp bất kỳ mảnh vỡ nào có thể tìm thấy. Tôi không chắc họ đã làm gì với nó, nhưng tôi hy vọng nó được chôn càng xa càng tốt. Kể từ đó, tôi nghĩ chúng tôi đã nhận ra rằng tất cả các thí nghiệm và các buổi thử nghiệm đều phải được thực hiện trong môi trường đã được kiểm soát chặt chẽ hơn. Họ cũng bắt đầu phóng thêm nhiều thiết bị thăm dò. Tàu thăm dò Voyager đã được phóng lên vài năm sau đó. Chúng tôi muốn xem có gì đang ở ngoài không gian nhỏ bé của chúng ta trong dải ngân hà. Vẫn còn rất nhiều thứ. Điều đó là chắc chắn rồi. Tôi vẫn còn nhớ khi họ báo cáo rằng Voyager đã đến rìa hệ mặt trời của chúng ta. Chúng tôi không thể tin được có thứ gì lại đi xa đến thế. Chúng tôi nhìn vào một số bức ảnh mà nó chụp trên đường đi. Có những thứ quen thuộc đến ngỡ ngàng, những vì sao, các hành tinh cận cảnh, sao chổi và tiểu hành tinh ở xa. Và rồi xuất hiện một thứ được gọi là người theo dõi. Thứ đó đúng là đáng sợ thật. Thành thật mà nói, trông nó khá giống một người đàn ông, khá cao và gầy gò. Nó trần truồng từ đầu đến chân, chẳng mặc thứ gì cả. Nó chỉ đi theo tàu thăm dò Voyager như một con cún lạc đường trong một khoảng thời gian. Thỉnh thoảng, nó lại chọc ngoáy vào con tàu. Chúng tôi có rất nhiều hình chụp cận cảnh của nó, nhìn thẳng vào mắt nó. Những bức ảnh cận cảnh khiến chúng tôi nhận ra rằng nó không có mắt giống con người. Thay vào đó, mắt nó có những ngôi sao. Chúng cháy sáng đến mức gần như lóe lên trong ảnh chụp. Có một bức ảnh là khi nó mở miệng ra và bạn có thể thấy bên trong là một khoảng trống như hố đen, hội tụ đầy đủ những điểm quái dị. Điều kỳ lạ nhất là thông điệp nó truyền đi. Bằng tiếng Anh, một cách hoàn hảo. Nó gửi qua micro của Voyager dưới dạng tín hiệu vi sóng. Khi tín hiệu được truyền đến và dịch ra, nó nói rất vui được gặp bạn. Tôi đến hơi sớm, nhưng tôi sẽ sớm gặp hành tinh của bạn thôi. Nhưng đó thậm chí chưa phải là điều đáng sợ nhất mà Voyager đã ghi lại. Ngay trước khi tôi nghỉ hưu vào năm 1999, nó bắt đầu gửi lại một thông điệp. Phải mất rất lâu mới giải mã được vì mọi thứ quá lộn xộn. Sau ngần ấy thời gian, nó vẫn là một mớ hỗn độn, một ngôn ngữ mà chúng tôi không thể hiểu nổi, cùng với một mật mã đi kèm. Giống như có ai đó đã làm một công việc vội vã khi dịch nó. Nó nói rằng, hãy quay trở lại đi, trước khi nó nhận ra cả các người. Lúc này, bà nội nói, bà muốn ra ngoài hít thở không khí. Tôi nhận thấy bà di chuyển chậm hơn so bình thường, như thể bà đang đau đớn. Tôi hỏi liệu bà có ổn không? Bà trả lời, mấy cái xương già này còn tốt hơn cháu đấy. Giờ thì bà sẽ đi dạo một lát. Ngày mai chúng ta sẽ giải quyết nốt chuyện này. Chiều ngày 9 tháng 4 năm 2020. Bà nội đã hỏi tôi có muốn ngồi ngoài hiên để ngắm trăng tối nay không? Bà nói đây sẽ là câu chuyện cuối cùng của bà. Không thể tin được, bà đã nghỉ hưu hơn 20 năm rồi. Giờ nghĩ lại thì thật điên rồ, bỏ việc giúp nuôi nấng các cháu. Nhưng cũng đáng. Mấy đứa bây đều đã trưởng thành cả rồi. Bà cười khúc khích một chút. Vậy là có 2 việc nữa đã xảy ra ngay trước khi bà nghỉ hưu. Một việc là kết quả trực tiếp của việc đã xảy ra. Có muốn nghe không? Tôi gật đầu. Và bắt đầu từ đây là câu chuyện của bà nội tôi, người đã làm nhiệm vụ liên lạc vũ trụ. Vào năm 1997, chúng tôi đã đưa chiếc xe tự hành đầu tiên lên sao Hỏa.
Chúng tôi bắt đầu bằng việc xem liệu nơi đó có sự sống hay không. Bạn biết đấy, chúng tôi đang cố gắng mở rộng ra bên ngoài hành tinh của chúng ta. Trời ạ, ở đây đã đông đúc quá rồi. Nó đông kể từ khi con người bắt đầu bước đi. Điều tuyệt nhất của việc giãn cách xã hội này là tôi có cớ để bảo mọi người tránh xa mình ra. Robot thăm dò Pathfinder đúng là một thứ gì đó thật đặc biệt. Một cỗ máy nhỏ xấu xí, nhìn qua thì chẳng ai nghĩ là nó có thể đi được 10 bước, chứ đừng nói là băng qua một hành tinh hoang vu đầy cát bụi và đá. Nhưng chết tiệt, cái thứ nhỏ bé đó vậy mà lại di chuyển rất nhanh. Nó chạy khắp nơi trên đất, chụp ảnh và quay video, thu thập mẫu vật và phân tích chúng ngay tại chỗ. Thật là một điều kỳ diệu của khoa học. Vậy là chúng ta đã nhìn vào tất cả những bức ảnh được gửi về, kinh ngạc với những thứ mình thấy. Có những cồn cát khổng lồ, những vách đá, nơi này giống như một sa mạc khổng lồ nhưng thật đẹp. Đó là khi cơn bão đầu tiên ập đến. Bão ở đó không giống như của chúng ta. Không có mưa, chỉ có gió và sét. Gió thổi cát bụi bay mù mịt, làm tầm nhìn trở nên khó khăn, chắn hết ánh sáng. Vậy là Pathfinder đang ở đó, cát bụi cuộn xoáy xung quanh, rồi một tia sét lóe lên, bạn có thể thấy một hình bóng khổng lồ. Nó gầy, cao chót vót, mọi thứ về nó đều mất cân đối. Mãi đến tia sét tiếp theo, chúng tôi mới có cái nhìn rõ ràng hơn về nó. Đó là một trong những thứ quái gở đến từ mặt trăng. Những thứ thường xuất hiện khi trạm thí nghiệm vũ trụ xoay tròn. Nhưng cái này thì lớn hơn rất nhiều. Ít nhất là gấp 10 lần cái đầu tiên mà chúng tôi thấy. Khi nó nói, chúng tôi đều nghe thấy nó. Không phải là một mớ hỗn độn âm thanh như lần trước, mà rõ ràng như ban ngày. Sau khi điều đó xảy ra, chúng tôi đều nhận ra rằng chúng tôi không nghe thấy nó ở bên ngoài, mà là trong tâm trí của mỗi một người đều nghe cùng một thứ. Đền thờ sẽ tiếp tục tái sinh, chúng ta đã thống trị và sẽ lại thống trị, thờ phượng giữa các vì sao. Rồi nó biến mất cùng với cơn bão. Chúng tôi chưa bao giờ thấy cơn bão nào lớn như thế nữa. Thực ra từ đó đến giờ cũng không thấy bất kỳ cơn bão nào nữa. Pathfinder không gặp phải bất kỳ sự việc nào khác ở đó trong suốt thời gian còn lại. Và theo những gì tôi nghe từ những người còn làm việc thì họ cũng không phát hiện thấy có điều gì bất thường khác. NASA đã nhấn mạnh với các quốc gia khác và thông báo cho họ về ngôi đền vào thời điểm đó. Đương nhiên là người Nga đã biết về nó rồi. Lũ khốn. Hóa ra họ đã từng lên mặt trăng ở một thời điểm nào đó và phát hiện ra những tàn tích của ngôi đền ở đó. Họ mang một số phần của nó về và để chúng mất kiểm soát vào năm 1986. Có rất nhiều mạng sống bị chôn vùi ở đó vì họ không biết mình đang đụng phải cái quái gì. Họ đã thử nghiệm với nó trong một phòng thí nghiệm dưới lòng đất khi nó vượt khỏi tầm kiểm soát. Nhưng đương nhiên, phản ứng đầu tiên của họ khi một ngôi đền không gian và những thứ quái quỷ đó xuất hiện ngay sân sau của họ là gì? Họ ném bom hạt nhân vào nó, giết chết chính công dân của họ và che đậy vụ việc như là một sự cố của lò phản ứng hạt nhân. Những đoạn phim họ cho chúng tôi xem, tôi sẽ không bao giờ quên chúng. Lũ khốn này thậm chí lại không ném bom ngay lập tức. Đó là lý do có nhiều chất phóng xạ đến vậy. Họ để nó tiếp tục bành trướng trong ít nhất một tuần, hấp thụ mọi thứ và ghi lại những gì đã xảy ra. Có khá nhiều người bên trong phòng thờ khi buổi lễ thờ phượng bùng phát. Những linh hồn đáng thương đó xứng đáng được đối xử với nhiều lòng thương cảm hơn những gì mà bất kỳ ai có thể dành cho họ. Sau đó, tất cả chúng tôi đều đồng ý rằng ưu tiên hàng đầu của chúng tôi là bảo vệ trái đất khỏi bất cứ thứ gì như thế này, không để chúng quay trở lại đây. Đó là lúc họ bắt đầu xây dựng trạm không gian. Giờ tôi không biết nhiều về những gì họ đã làm gần đây với nó, vì nó chỉ mới được đưa vào hoạt động khi tôi nghỉ hưu. Họ xây dựng nó để theo dõi các hoạt động ở ngoài quỹ đạo tốt hơn, nơi họ có thể tiến hành các thí nghiệm và thực hiện một số biện pháp đối phó ngay tại đó mà không để người ở trái đất biết được. Tôi nghĩ đó là một động thái khá thông minh. Tôi biết từ lâu trước khi tôi rời đi, họ đã có một vệ tinh tìm thấy chuỗi thi thể đó một lần nữa. Cũng chính là vệ tinh đã đưa phi hành đoàn đầu tiên lên đó. Chúng tôi có thể nghe thấy những lời thì thầm được truyền trở lại. Đôi khi, tôi vẫn tỉnh dậy vào ban đêm và nghe thấy những lời thì thầm đó. Chúng nói gì? Tôi hỏi bà nội. Hãy đến với chúng ta, trở thành vật hy sinh,
trôi nổi vĩnh hằng như những vật tế cho chúng. Chúng là ai? Không biết được. Có thể đó là cái thứ to lớn mà họ nhìn thấy trong những bức ảnh. Có thể đó là thứ mà ngôi đền được xây dựng để thờ phượng. Hoặc có thể đó là những gì mà chúng ta đã được cảnh báo bởi người theo dõi. Có rất nhiều thứ chúng ta vẫn không biết về những gì đang tồn tại ngoài kia. Có lẽ là những điều mà chúng ta sẽ không bao giờ biết. Tất cả đều bị lạc trong sự rộng lớn của không gian, không bao giờ có thể hiểu được. Chúng ta vẫn ở đây, đó là một thứ gì đó, vì vậy họ đã giữ chúng ta an toàn cho đến giờ. Có thể còn có một cái gì đó khác nữa, đang quan sát chúng ta. Trăng đã lên cao đến tận đường chân trời, chiếu sáng rực rỡ khi nó tiếp tục nổi lên. Bà đứng dậy và bước ra ánh trăng, ngước nhìn lên cao. Bà thì thầm trong ánh trăng xanh biếc. Tôi biết ông đang ở đó, Arthur. Tôi biết ông đang bảo vệ chúng tôi. Ông ở lại đó, vì ông là một gã cứng đầu. Ông nghĩ rằng ông phải làm tất cả để người khác không phải thấy những gì ông đã thấy. Nhưng tôi vẫn cảm nhận được ông đêm qua. Trong ánh trăng tròn lung linh, ông đã ở đó. Chúng ta sẽ lại cùng nhau khiêu vũ dưới ánh trăng sớm thôi. Tôi yêu ông thật nhiều. Bà nội nói rằng bà sẽ ở lại đây một lúc. Tôi sẽ lên phòng và bắt đầu biên tập lại tất cả những điều này. Có lẽ sẽ được một cảm giác thực sự thư giãn. Tôi mệt mỏi với việc bị kẹt trong căn nhà quái quỷ này. Bà đang nhảy múa dưới ánh trăng khi tôi quay vào trong, ngân nga bài hát Fly Me to the Moon cho chính mình. Ngày 10 tháng 4 năm 2020, bà tôi đã qua đời vào sáng sớm hôm nay. Tôi đã đi vào bếp để lấy một ly nước và nhận thấy cửa trước vẫn mở hé. Điều này là không bình thường vào lúc 2 giờ sáng, vì vậy tôi đã ra ngoài kiểm tra. Bà đang ngồi trên chiếc ghế lắc lư của mình trên hiên. Ánh trăng chiếu sáng rực rỡ trên người bà. Trên môi bà vẫn đang nở một nụ cười dịu dàng. Bà ra đi một cách bình yên trong giấc ngủ, được mang đi dưới ánh trăng bởi người đàn ông mà bà đã dành cả cuộc đời để yêu thương.